if you reduce from 120 kV to 100 kV, you can reduce the contrast by 20%. Thì giống như cái nghiên cứu mà bạn nói thì làm sao để giảm được còn 40 ml đó, thì thật ra khi mình tính toán hai cái công thức nghĩa là đều trên là 120 chụp 120 kV, thì nếu mình chụp mạch máu thông thường thì thường mình sẽ dùng kV thấp, nhưng cái phần kV nó cả để tăng cái độ tương phản, độ tan quang của thuốc. Thì khi mình giảm kV thì đồng thời mình sẽ giảm được lượng thuốc tương phản, cái biểu đồ bên đây ha. Ví dụ mình giảm từ 120 kV xuống 100 kV thì mình có thể giảm đến khoảng là gần 20% của lượng thuốc để sử dụng. For example, that after the calculation everything, I get 70 ml, 70 ml of contrast. And then, because this is iota, when I using 100 kV, basically I can reduce to become 60 ml of contrast. If I using 80 kV, then I can use only 40 ml of contrast, 45 ml of contrast when doing this study. Thì lúc nãy sau khi mình tính toán xong cái lượng thuốc tương phản sử dụng ở 120 kV, thì sau đó mình sẽ ví dụ cái kV, ví dụ mình chụp là 100 kV thì mình thấy thì thuốc mình sử dụng chỉ cần là có 60 ml thôi, trong khi đối với 120 kV ví dụ mình cần 75 ml. Tương tự mình tính cho 80 kV thì lượng thuốc mình cần sử dụng được khoảng 45 ml thôi. But remember, this contrast reduction is only for CTA, only for CTA, not for the parenchyma study. Person have a question on TV. Yeah, what is the question? Trần Quốc Chí. Can you repeat the question? He raised his Yeah. hand for. Yeah, And please. Anh Chí ơi, anh có thể đặt câu hỏi được không ạ? You can unmute yourself and you can unmute and ask the question, or you can type in the chat. Anh có thể đánh câu hỏi vô phần chat, và anh unmute cái micro rồi anh đặt câu hỏi để bạn trả lời cho mình luôn á. Because I cannot see the teams when I on in the presentation mode. Okay. Yeah, while waiting, I will continue this one. Nhầm nhá, thì mình giơ tay thôi. Okay. Okay, we can continue. We can go back anytime later. So remember, reducing the contrast media is a body weight dependent and the kV dependent. Yeah, and then the goal is to create a same degree of enhancement. Because sometimes there is two different approaches. Yeah? You want an image like a textbook, or you want image like a diagnostic quality. Yeah. So when you reduce the contrast media, you might still get a diagnostic quality of the angio. And this means when you do example, patient very old and the kidney function is very bad, you need to do the CTA. That is some approach that you can use. By the way, when you do the CTA, the acceptable CT value, the HU for the CTA that considered as good, when your HU is above 250. Yeah, so the CTA, your goal is to get the HU in the aorta is above 250. Thì cái phần mà để giảm thuốc tương phản của mình là sẽ phụ thuộc, khi tính toán nãy là phụ thuộc vào năng ngạn cũng như và cái phần mà KV mình chụp. Thì giảm cái tương phản này thì mục đích của đó là chủ yếu là để cho mình vẫn đạt được cái phần cái giá trị chẩn đoán hình ảnh. Nhưng mà trong trường hợp mà ví dụ mình bệnh nhân mà mình bị cái giảm lý căng thẳng thì mình cần giảm nhiều thuốc tương phản, thì mình có thể áp dụng công thức phía trên để mình giảm tối đa cái phần thuốc tương phản mình sử dụng. Nhưng mà khi mình chụp thông thường á, thì mục đích của mình thì chỉ cần đối với chụp máu thì đạt được khoảng 250 các u của cái u trong cái lòng mạch là đã yêu cầu rồi, cũng không cần cái mức mà phải tính toán quá chính xác và để giảm tối thiểu được thuốc tương phản mình sử dụng. Còn nếu mà trong trường hợp mình muốn tối ưu hóa thuốc tương phản thì trong cái công thức đó mình sẽ áp dụng để mình tối ưu hóa cái để mình sử dụng. And the second rule for the CT angio is when you reduce the contrast, you need to keep the injection duration the same. The example, if I using 50 ml of contrast with 5 ml per second, my injection duration is 10 seconds. When I reduce the contrast, I need to keep the injection duration as 10 seconds. Một cái điều cần lưu ý khi mà giảm thể tích thuốc tương phản đó là mình phải cần giữ cái thời gian tiêm thuốc, thời gian tiêm là nó phải tương đương giống như khi mình chụp ở cái thể tích trước đó. Có nghĩa là mình sẽ cần điều chỉnh cái tốc độ tiêm như thế nào đó để cho phần cái
cái thời gian tiêm của mình là giống nhau giữa cái phần sử dụng cái KV cao và cái phần dùng KV thấp để giảm thuốc tiêu chảy. So there is two ways to keep it like injection the same. The first is the non-mixing. Non-mixing, it means you not mix the contrast, but you reduce the flow rates. Example in here, when you have the standard 75 ml of contrast, where you want to inject with 5 ml per second, and because we can scan with 100 kV, you can reduce the contrast by 20%, and now my contrast volume will become 60. To keep the injection duration the same, I can reduce the flow rate from 5 to 4. Yeah? This is the first method. The second method is using a mixed solution. In here, if your injectors can mix like A and B, this is the best approach. Yeah, why? You can see from here. Now I'm using from 75, scan with 100 kV. I can reduce by the contrast by 60, and I keep the injection by 15 seconds. So I mean, now in my setting of the contrast, I mix between the contrast and saline. Yeah, this will give you the better option for the angio. Why? Because remember, the flow rate is influence your contrast enhancement. Thì có hai phương pháp để mình sẽ đạt được cái khoảng cách cái gì của cái thưa quý vị. Khi mình giảm đến thuốc thì mình vẫn phải đảm bảo thời gian tiêm là tương tự nhau. Thì có hai cách. Một cách đầu tiên là mình sẽ sử dụng cái phương pháp thông thường là không có pha thuốc ấy, thì mình sẽ giảm cái tốc độ tiêm. Thì mình thấy ví dụ nãy mình là chụp bình thường là 75 ml với tốc độ tiêm là 50 ml trên giây. Bây giờ mình giảm xuống còn 60 ml thuốc, thì để giữ được cái thời gian bơm là 15 giây thì mình sẽ giảm cái tốc độ bơm xuống là còn 40 ml trên giây. Phương pháp thứ hai là mình trộn thuốc ha. Thì phương pháp này thì mình sẽ vẫn giữ tốc độ bơm là 50 ml trên giây, nhưng mà thay vào đó thì mình sẽ tính toán để mà đạt được thời gian tiêm thuốc là 15 giây thì mình phải cần thêm 15 ml nước muối nữa. Thì mình sẽ pha 60 ml thuốc tương phản là 15 ml nước muối, thì tốc độ bơm của mình sẽ là giống như cũ là 50 ml trên giây. Thì cái phương pháp này nó có ưu điểm á, là nó sẽ giúp mình, tại vì lúc nãy mình thấy cái đỉnh thuốc tương phản á, nó sẽ bị ảnh hưởng bởi cái tốc độ tiêm của mình. Thì tốc độ tiêm càng cao thì nó càng cao và nó càng xa cái phần tĩnh mạch đi. Do đó nếu mà máy mình có thể pha thuốc thì mình sử dụng phương pháp này thì mình sẽ đạt được cái phần ở và cái phần tĩnh mạch. So if you see, this is the mixing. If you can remix the contrast by the injectors. If you previously have 75 ml pure contrast with 50 ml of saline, now when you reduce to 100 kV, then you can now have in here is a mix between the contrast and saline. Thì đây là minh họa cho cái việc trộn thuốc á. Thay vì mình sử dụng 7 ml thuốc và tương phản mà 100% thì mình có thể sử dụng là 60 cộng 50 ml thuốc mix, đó là mình bơm cái phần thuốc muối. So this is how if you can injector can mix. Otherwise you need to mix outside the injectors. Okay. Cái này thì chỉ có làm trong trường hợp máy tiêm của mình là có thể pha thuốc vào máy của mình đi làm được. Now, when you add both contrast, basically you will see the time to peak is also changing. From this, if I using 70 ml of contrast, my peak enhancement of the iota is around 45 seconds. But when I increase to 125 of contrast, it becomes like maybe around 60 to 75 seconds. The same happens with the hepatic or the liver. Yeah, the more contrast, the longer you need to wait until you get the portal phases. Thì mình thấy cái thể tích thuốc nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần thuốc tương phản của mình, ở cả cái phần mà tương phản của mạch máu và cũng như là tương phản của cái phần mô ở bên phải. Mình thấy nếu mình càng dùng nhiều thuốc tương phản thì cái đỉnh của mình là nó sẽ cao hơn, nhưng mà nó sẽ đẩy lâu hơn nó mới đạt đỉnh. So here what you can see, okay. Example is an example. If we can calculate the time to peak of the iota, because like injection dosage plus 10 minus 10 dosage by half by 2. If you're using 70 ml of contrast, usually the contrast will reach iota in 19 seconds. But when you're using 150 ml of contrast, it becomes 35 seconds. Yeah, so the more contrast you use, the longer you need to wait until the contrast fully enhance the iota.
Thì đây là cái biểu đồ để tính toán ha, về cơ bản thì giống như nếu mình bơm 70 lít thì cái thời gian mà thuốc đã tới động mạch chủ của mình đó là khoảng 19 giây. Còn nếu mà trong trường hợp mà mình bơm khoảng 100 và 150, mình thấy cái thời gian thuốc tới cái động mạch chủ của mình sẽ giảm đi. Yeah, but of course, Là thuốc đạt đến cái phần I don't expect you calculate entry of the patient, so that's why we provide with the bolus tracking or the test bolus. Thì do việc tính toán tài chính nó rất là phức tạp, cho nên là mình sẽ không phải cần tính toán cho từng bệnh nhân, mà mình hay sử dụng cái phương pháp thôi. Thì tiếp theo đây ví dụ là care bolus hoặc là test bolus. Yeah, because remember, even if the same patient, the same age, the same weight, the same height, the cardiac output may be different. Thì bởi vì với ví dụ như cùng một bệnh nhân đi, nhưng mà ví dụ cho cùng kích thước, cùng cân nặng, cùng chiều cao vân vân, thì nhưng mà đôi lúc là những thầy khác nhau thì cái cardiac output của mình á, nên lúc là nó sẽ không giống nhau. Những số thời điểm có thể dù họ uống cà phê hay gì đó thì cả nhiều khi là cái nhịp tim của họ cũng sẽ thay đổi đi. Cardiac output is play a very important role in the enhancement. You can see from here, the lower your cardiac output it will result in the longer time to fix, but the higher enhancement. So if your patient have a low cardiac output, you need to wait longer to get the peak enhancement. Thì mình thấy là cái trong trường hợp này, cái sự khác nhau giữa cái cung đường tim nó ảnh hưởng như thế nào tới cái phần thanh quan của mình ha. Thì thấy đối với cái phần mà cung đường tim mình càng chậm thì cái thời gian đạt chuẩn nó sẽ càng chậm hơn, nhưng mà cái định mức tương phản nó sẽ cao hơn. Yeah, this is something example. Maybe you once experienced that I scan the aorta or the run-off with the same protocol, the injection protocol the same scan time, and in the end, in the first patient, I can reach until the ankle, but the second patient maybe only until the knees. Yeah, it is because of the cardiac output. Yeah. Thì ví dụ đối với hai bệnh nhân ví dụ cùng kích thước cân nặng chiều cao, nhưng mà mình cùng một lượng con, đôi lúc là có thể là bệnh nhân này thuốc là xuống tới phần đi bóng chân rồi, nhưng một số bệnh nhân tới đầu mỏi. Okay, and here, yeah, we can just skip it. So because I want to now introduce about the care bolus and the test bolus, yeah, because for patient with CTA. Care bolus, or we call it as a bolus tracking. Yeah, Siemens said it's care bolus, but the generic term is the bolus tracking. Thì đầu tiên mình sẽ giới thiệu qua một vài cái phương pháp tính toán thời gian. Thì có hai cái, một cái là care bolus và test bolus. Đầu tiên mình sẽ nói về care bolus. Thì care bolus thì Siemens còn gọi cái tên khác này là bolus tracking, hoặc là một số hãng khác gọi là smart rate thứ, thì nó cũng là cái tên mà khi mình ra phương pháp nó là tương tự nhau. So basically, you are measuring the HU in specific areas. Yeah, so using the contrast dynamic, and when you hit the trigger level, you start the scan. Thì về cái nguyên tắc hoạt động cơ bản của nó cũng là đo cái u tại cái điểm nhất định, ví dụ là máu, nhưng mà nó đạt đến ngưỡng cần thiết thì nó sẽ bắt đầu quét. So when you see your protocols and you check this one, the contrast, then you will see this, the trigger level, the auto triggers, and the delay after the triggers. Thì đối với cái phần mình giống như cái máy của mình thôi, mình kiểm tra cái phần cái thẻ contrast thì mình thấy cái điều kiện chụp cái bolus tracking này trước cái thẻ monitoring á, thì thấy đầu tiên đó là cái điều kiện bắt đầu phát tia, thì có hai cái, một cái nút phát tia là start up hoặc là có cái cấp đối với mình là có cái contrast, cho nên mình nhấn cái nút start là cái nó bơm đầu chụp. Và tiếp theo là cái delay của cái phần monitoring này thì nó sẽ tùy vào cái mạch máu của mình. Rồi tiếp theo là cái delay sau khi mà tới cái ngưỡng thì nó sẽ bắt đầu cái mạch máu. And you need to also remember in Siemens, this bolus tracking is using a relative enhancement. Yeah, what is relative enhancement? It means, remember when you scan, you need to scan two times. One is pre-monitoring, and the second is the monitoring. Yeah. If you realize the pre-monitoring and the monitoring KV is always the same, you cannot change. Oh, I change the monitoring is 80, the pre-monitoring is 120. Cannot be done like that. It's always the same. Because in our bolus tracking, is basically the system is using a relative enhancement. So basically, I just keep that. So the scan will trigger when the difference between the pre-monitoring and the monitoring is in your trigger condition. Example in here,
This example in here, I have triggers out 80HU. This is not meaning the scan it will trigger when the contrast is reaching 80HU. This meaning the difference between this and this minimum 80HU. Thì đối với cái giá trị mà trigger mà của Siemens là mình dùng giá trị tương đối, nghĩa là sao? Thì khi mình chụp cái monitor mình thấy trên màn hình nó sẽ hiện cái giá trị HU là cộng bao nhiêu hoặc là trừ bao nhiêu á, thì cái đó là độ chênh lệch giữa cái HU khi mình roi vô cái hình monitor monitor trước khi mình chụp lần đầu tiên á, mình đặt roi đó thì nó sẽ tính toán giá trị HU là bao nhiêu, và sau đó thì khi mình chụp cái lúc input thì nó sẽ hiện độ chênh lệch HU giữa lúc mà cái hình mình đang chụp với cái hình ban đầu. Thì do đó mình để ngưỡng 80 HU, có nghĩa là không phải là khi HU trong cái lòng mạch là 80 mình bắt đầu chụp, mà là độ chênh lệch giữa, nghĩa là khi bắt đầu chụp cái khả năng là cái mức cái tăng quang Cái quen tại vườn Sài Gòn 2 cho mấy anh luôn. 80 Đi ơi. That means, example, you're doing the head neck, and you're always using the eyes and start manually. Always switch off this auto trigger. I have a bad experience with this in Singapore General Hospital. They always scan for the head neck using the eyes. When you see the contrast, and restart. And then during that day, example, they always scan the topogram and they put the ROI outside. Yes. Yeah. And then suddenly the scan is triggered automatically. So there are complaints. Why? I put in the air. Why scan? There is no contrast at all in the scan in the air. So we try to investigate. So basically, when they investigate, they are using the tissue, the papers, like the papers for the patient head. There is an air con blowing to the patient head. Yeah, there's a air con. This is a very blowing very fast, and this tissue is becoming like flying like this. So it is entering the ROI from minus 1024 become minus 100. The difference is between that is more than 100 HU. Then the scan is triggered. Thì cái tính năng mà auto trigger này á, thì khi mình đặt ron vào không khí thì mình nên tắt nó, ví dụ như mình chụp hình chi và như bạn chia sẻ kinh nghiệm ở bên Singapore họ chụp mà trận não mà họ roi vào không khí thì hình vào mắt á. Thì tại sao? Tại vì ví dụ như mà trường hợp bạn có gặp rồi ở Việt Nam mình rồi, thì dù thực ra cũng có gặp rồi, thì họ sẽ đặt cái roi vào không khí, thì vô tình khi mà chụp cái liên tục này thì họ nhìn mắt á, thì có một cái đối với Singapore là một cái miếng khăn giấy để họ che để trên cái hình gót của bệnh nhân. Còn cái về không có em nhớ là cái giấy gì không biết cái đâu nó bay vô cái chỗ mình đặt roi á, thì nó xuôi dính vào, thì ví dụ cái không khí là trừ 1024, còn cái miếng giấy đó là trừ 100 HU đi, thì độ trên là khoảng hơn gần 1000 HU á, thì nó sẽ dẫn đến cái việc nó bắt đầu chụp luôn ngay lập tức, thì lúc đó mình sẽ bị sai pha. Thì do đó nếu mình đặt roi vào không khí như là mắt á, thì phải tắt cái auto trigger đi. So always, if you want to use the eyes, remember to always switch off these auto triggers. Yeah, it don't care. It is a minus to minus or positive positive. As long as the difference between that is 80 or 100 HU, it will start the scan. If you put the auto triggers. Yeah. Back to here. So now, if you use more contrast, and you already learned, basically your peak enhancement is lower. So you cannot use the same trigger level with the different contrast volume. Example in here, if I trigger in this first with 100 HU difference, the scan will trigger somewhere in here. But the peak enhancement may be in this. So in the end, the peak enhancement is not maximum yet. So when you increase the volume of the contrast, you need to also increase the trigger values. Thì như lúc nãy mình cũng biết á, là khi mình tăng lượng thuốc tương phản á, thì thứ nhất cái định thuốc tương phản mình nó sẽ cao hơn, thứ hai là thời gian nhận định nó sẽ bị trễ hơn. Thì do đó nếu mà mình dùng cái thay đổi hệ thống thuốc tương phản thì mình phải cần gia tăng cái giá trị cái ngưỡng HU lên. Tại vì nếu không giống như hình bên đây, thì nếu như mà mình cái đường đen là 75 ml thì mình dùng cái ngưỡng là 150 HU thì ok là nó đúng thời điểm. Nhưng ví dụ mình dùng 175 hoặc là 125 á, thì mình thấy là cái ngưỡng 150 thì nó vẫn quá sớm mà nó chưa như mong muốn. Usually for the aorta is between 100 to 150 HU for the triggers.
thường là cái những roi ở động mạch chủ là khoảng 100 đến 150 phút. So this is example that I mentioned in Singapore. Yeah, because the trigger is minus something and we start scan. Yeah. Now the test bolus. You do this for the cardiac usually. Yeah, using the test bolus. So now from here, you using two injection. One is the test bolus to get the delay scan, and the second is the main injection. The test bolus is usually preferred when you scan a time critical examination like the cardiac, CTPA. Yeah, it's better to use the test bolus. Thì cái kỹ thuật tiếp theo đó là kỹ thuật test bolus á, thì cái phương pháp này mình cũng có làm người mình cũng nhiều, thì cái kỹ thuật này thường sử dụng trong những cái thăm khám mà cần đòi hỏi về độ chính xác thời gian, ví dụ như là mình bệnh vặt hoặc là đối với động mạch phổi. In this, then you can see something like this. The test bolus, basically you need to inject, and from here you don't need to use a high kV, because the goal of the test bolus is not to looking for your enhancement, but is looking for the time to peak. Yeah, so you can scan with the 80 kV. Thì đối với cái phần test bolus này thì mình có thể thấy là tinh hình là giống như máy bệnh viện mình ha, và đối với KV sử dụng mình cũng có thể sử dụng KV thấp, thì thật ra cái phần mục đích của làm cái test này là chủ yếu là tính thời gian bệnh thôi, chứ không phải là để đánh giá cái u của cái mã của mình. So usually for the coronary, we using 10 seconds delay for the test bolus. You can put some delay in here, or for the CTPA using 5 seconds. Thì đối với mạch vành thì mình thường xài delay là 10 giây cho cái test ha, còn cái mạch động mạch phổi thì mình sẽ thường xài khoảng 5 giây. So this is the recommendation of the test bolus. You can use the flow 1.5 if you are scan the pediatrics, to 6 mol per second if you're using a obese patient. Yeah. The contrast with test bolus, it is to keep the injection duration around 2 seconds. So if I using 1.5 in here, my test bolus is 3 pills. But if I using 6, it's 12 pills. Thì cái này là cái tốc độ tim á, thì thường là 1.5 đến 60 trên giây. Là cái này là phụ thuộc vào cái kỹ thuật mình làm, và mục đích của cái này là tốc độ tim này là phải bằng với tốc độ mình tim thực sự khi chập á, thì để cái tính toán cái thời gian định cho chính xác. Và còn cái thể tốt á, sử dụng cái test bolus thật ra là mục đích là mình sẽ giữ là 2 giây thời gian tim, hay mình ta lấy tốc độ tim mình 2 thì nó sẽ ra cái thành tích tiến cao khi sử dụng test bolus. You need to scan until see the contrast wash out, but you need to have minimum 4 scans, because sometimes with patient with the high heart rate, by only 3 scans is already washed out. Yeah, but you don't need to, you cannot stop in the 3 seconds, 3 scans. You need to wait until minimum 4 scans for test bolus. Thì đối với cái phần kỹ thuật test bolus này thì mình nói là thì để tới thuốc bắt đầu vào đạt đỉnh và bắt đầu thải thuốc ha, nhưng mà ít nhất là phải có 4 lần quét ha thì nó mới tính toán được, cho nên mình lưu ý trong một số trường hợp mình nhân tim cao á, chụp 3 lần nó lên rồi, nhưng mà phải để tim 1 lần nữa thì mình mới nhấn dừng ha. Thì là cái phần mà đây 31 trở. So this is example of Dyna-EVA. So you after the Dyna-EVA, after the test bolus, you put in the Dyna-EVA, you draw the ROI in here, put the test bolus delay in here, then you will get the time to fix of the examination. Cái này mình làm ở máy của mình giống như nghe ra thì mình cứ nhập cái thời gian delay vào, cái rồi có thời gian. But remember, this time to pick in here, it is when you use only small amount of contrast. When you inject the new contrast, you use more contrast. So basically, we need to add another delay to this part. Yeah. So this is so this small yellow in here is your test bolus. And this orange is your main injection. Remember from the previous slide, when you add more contrast, your time to peak is shifted. Yeah? So basically, if you see the test bolus at 18 seconds, you cannot use the 18 seconds immediately, because you inject more contrast for the example for the coronary. Yeah? So you need to add more delay. Yeah? So
So here you can see if I just put everything in the account, be something like this. Riêng mình nãy có nói về cái phần ảnh hưởng của thể tích phút á, thì mình thấy thể tích phút nó càng nhiều á, thì thứ nhất là cái đỉnh nó càng cao và thời gian của nó sẽ bị giảm đi, xin lỗi, sẽ bị trễ hơn. Thì với cái phần mà mình tiêm cái test bullet thì chỉ khoảng có 10 diện tích phút tương phản thôi, khi chụp mạch là sẽ nhiều hơn, do đó nó sẽ có thời gian đạt đỉnh nó sẽ bị ảnh hưởng. Thì mình có cái công thức tính đơn để mà tính toán vào cái thời gian mà đạt đỉnh, mình cái cộng thêm thì chênh lệch giữa thể tích, do chênh lệch thể tích giữa cái phần chụp mạch và test bullet á, thì nó công thức cơ bản là mình thấy đó, thời gian đạt đỉnh cộng với A là trừ cho 1/2 thời gian quét, A là bằng cái thời gian tiêm 1/2 thời gian tiêm thuốc trừ cho 1/2 thời gian test bullet. Thì do đó là nó có công thức như vậy. Tại sao mình khi chụp thì tụi em nói mình lấy thời gian mình tới test bullet cộng với 2 là như vậy, là do cái sự khác biệt về thể tích khi chụp thật và khi mà làm test bullet. So maybe you see on your cardiac protocol is always TTP plus 2, plus TTP plus 5. So now you know where is TTP plus 2 come from. Yeah, it is come from this calculation. Thì đó là lý do mình cộng 2 trong cái di chúng khi mình chụp mạch vành. So basically, the fastest the scan is, in example that my scan duration is not 6 seconds, but maybe only 4 seconds. Then basically your TTP is no longer plus 2, it's possibly plus 3. Yeah, I just put a simple line because to calculate in every patient is really difficult. I just put something like example like this. If my scan time for the cardiac less than 5 seconds, then it becomes TTP plus 3. If it is more than 5 seconds, it's TTP plus 2. Thì cái số mà cộng 2 thường là chỉ toán cho cái phần mà trung bình của hầu hết các bệnh nhân, phần cái bình thường, mà ví dụ như trong trường hợp mà cái thời gian tiêm của mình nó lớn hơn 5 thì mình sẽ ra cái số là ta cứ biết cộng 3, còn nếu lợi nó nhỏ hơn 5 là cộng 3, còn nếu nó lớn hơn thì nó sẽ là cộng 2. So now this is frequently you maybe something like this. The previous slide. This one. Okay, this one to take more. Okay, very fast. Okay, take your time. Okay. TV duration. That's bonus duration. That's bonus duration. Và nó lấy một phần 2 cái thời gian tiêm thuốc của cái trường hợp đó, cái đầu tiên trừ cho 1/2 cái thời gian bơm thuốc. Cái test bullet là 1 giây á, thường tiên nãy cố gắng tính cái thời gian mà test bullet là 2 giây để nó có. Cái điều này thời gian quét trên cái máy chụp của mình. So yeah. So because when you scan, when you do the cardiac, you don't want to start from here. Because when you start the scan from here, it means when the scan finishes, the contrast is going already washed out. What you want during the scan is my peak enhancement. So you usually start earlier than the peak enhancement. Thì mình bỏ đi cái scan duration là để cho mình tính toán sau khi mình trong cái thời gian quét thì cái thời gian để đạt đỉnh của cái phần tiêm thuốc thật đó, nó nằm giữa cái thời gian quét của mình. Vì nếu mình bắt đầu từ cái đỉnh đó thì quét cái thuốc giữa sau thì thuốc nó giảm và sẽ mạnh lộ. Pop-up calculation is usually the TTP plus A minus your half your scan duration. And if you're using always the fixed volume for the test bolus and the main injection, you always have the fixed A. Example in here, if I'm always using the test bolus 10 mil of contrast, and I using my injection is 60 mil of contrast, I inject always with 5 mil per second. Then my A is always 5. Thì nếu mà trong trường hợp mình dùng một cái công thức học khi mà tiêm thuốc thôi, thì ví dụ như bạn là dùng 60 ml tiêm thuốc thì mình có thời gian tiêm 6 giây, rồi test bullet mình dùng khoảng 10 ml thì với cái tốc độ của mình 5 ml trên giây thì mình sẽ cũng có 1/2 của cái thời gian test bullet là 1 giây, thì cái số A là
1/2 thời gian khi tập được cho 1/2 thời gian tiêm thuốc của Tepolet thì nó lúc nào nó cũng cố định nếu mà mình dùng cái thể thức thuốc giống nhau với các bệnh nhân. Thì còn cái việc khác biệt là ở chỗ là cái thời gian quét của từng bệnh nhân thôi. So this is something that you need to take care when using the test bolus is this. If you see the flat curve in this, it means the patient arm is bent. So there's a contrast resistance. The contrast not flow very well. If you continue to inject with this kind of patient, then it might, the possible risk is extravasation for your patient. And the second risk is you don't have an expected enhancement in in your coronary. Thì khi mà mình làm Tepolet thì mình cần chú ý tới cái phần ngoài thời gian tĩnh, mình chú ý tới cái biểu đồ cũng như là cái tăng quang của cái mạch máu như là làm Tepolet. Thì nếu mình thấy là cái tăng quang nó kém và cũng như cái biểu đồ của mình là có cái đường ngang giống vậy ha, thì nghĩa là cái Tepolet này chưa đạt yêu cầu, thì khả năng cao là do tai bệnh nhân bị gặp lại, cho nên là thuốc nó bị cản trở và khi mà nó bơm vào cái mạch máu của bệnh nhân. Thì khi mà mình làm vậy thì mình nên lưu ý kiểm tra là cái phần tay của bệnh nhân và nên làm lại cái Tepolet. Tại vì nếu mà mình sử dụng cái này để mình chụp á, thì khả năng cao là cái hình của mình nó không đạt yêu cầu và đôi khi là nó có thể bị mở ven. Usually, I always ask when before injection to straighten the arms. Yeah, ask patient to straighten the arms, do the test bolus before the coronary, again straighten the arm before the contrast injection. Dạ, thì thường thì bạn nói là có thể là trước khi làm Tepolet và trước khi chụp tập á, thì mình hướng dẫn bệnh nhân là thẳng cái tay ra để tránh trường hợp mà gặp cái tay trong quá trình. So this is something of the sample protocol that I get from the field. It is when I go to the sites, they have some protocol that can share. That I just put in here. This is some from the field. Dạ, một vài cái protocol mà bạn thu thập trong quá trình hướng dẫn sử dụng thì có thể chia sẻ với mọi người. So the first is CTA of the head and neck. Yeah, so you can see in here of the anatomy like this, from the common carotid arteries into the calf, the center of Willis. So basically, it depends on site to site. In many sites in like Malaysia, Singapore, when they're doing the circle of Willis, they will start from the arc of the aorta. So they cover the whole carotid and the circle of Willis. But in some sites in Indonesia and Philippines, when they're doing the head and neck, they will divide it. Only the cerebral arteries and only the carotid arteries. So it depends on the practice is different side to side. Yeah. Thì trong trường hợp mà cái protocol này thì nó sẽ tùy thuộc vào cái yêu cầu của bệnh viện. Mình ví dụ như một số bệnh viện thì khi nói về động mạch cảnh não thì họ sẽ lấy từ vai rạch chủ đến hết mạch máu đến tê giác tu. Thì một số nơi thì họ chỉ lấy chia ra hai phần, động mạch máu ở phía trong não và cái động mạch cảnh ở ngoài thôi. You have two methods in scanning with this. First is using DSA, neuro DSA, if you're in the scanners, and the second is using dual energy. Yeah. The neuro DSA have the challenge is you need to keep the patient steady. If your plain scan and the contrast scan is different, then the subtraction is not working perfectly. Thì có hai phương pháp để chụp xét bệnh não này mà xóa xương tốt á, là một là dùng kỹ thuật là neuroDSA, nghĩa là subtraction đó, xóa não. Còn cái kỹ thuật thứ hai là dùng hai mức độ dual energy. Thì đối với kỹ thuật xóa não thì điều quan trọng là mình phải cần cố định bệnh nhân để cho giữa cái lần chụp không phút và lần chụp mà có phút thì nó sẽ không có bị di động. Thì nếu không thì kỹ thuật xóa não nó sẽ không đạt được kết quả tốt. So this is some again. Something that look like in the CT when you go to the anatomist, yeah, or the naming of the arteries in here. So this is also the anatomy for the circle of Willis, and this is the contrast, the vascular territories of the brain. Yeah, so basically cerebral artery, which one is supplied but with arteries, and this. If there's a research in 1962. They inject a contrast for the healthy patients from the arms. And they found in here, usually in the healthy patients, the contrast will reach your cerebrals in 4. Yeah. And if the patient have the disease in the brain, it will reach around 26 seconds.
Thì theo nghiên cứu sức khỏe năm 1962 ha, thì đối với những cái thăm khám mà đầu tiên thuốc ở tay bệnh nhân rồi họ có thời gian mà để thuốc nó đến ở phần nhu não thì nó kẹp mạch não thì nó là khoảng 14 giây, và đối với những bệnh nhân mà có vấn đề về mạch máu cạn não thì nó sẽ từ khoảng 26 giây. And CTA is using for the non-hemorrhagic stroke, some arachnoid hemorrhage, vascular malformation. Yeah, so this is some indication. So this is what usually asked when I do the CTA training for the headnet. I want image like this, which is impossible. Yeah. For the CT, you cannot get this kind of images. Yeah. Why? Because this. The moment you start your contrast in the arterial, your vein is starting. So when I have the scan in the peak enhancement of the arterial, you can see the vein is already there. If you want to start without the vein, you need to start somewhere in here, which is there is no enhancement in the arterial, the maximum enhancement in the arterial yet. What you can do in the CT for head neck is to reduce the amount of the venous that you see. Yeah, you cannot get the CTA head neck free from the venous. You will have it, but you can limit it, the amount that you will see. Yeah. Thì mong muốn của mọi người lúc nào chụp CT cạnh não thì mình sẽ muốn là không có cái phần tĩnh mạch. Dạ, tuyệt vời. Dạ. Yes, sir. Nhưng mà thực sự cái này là mình làm perfusion á, thì nó sẽ cho mình chụp từ lúc mà không thuốc, là thuốc bắt đầu gặp đỉnh bên bảy thuốc á, thì mình thấy steroid hay vị trí là động mạch cũng như là như môn não đi coi cái phần mà thuốc ở cái tĩnh mạch, thì mình thấy thì ngay cả lúc mà bắt đầu mà thuốc bắt đầu vào động mạch là cái thuốc ở phần mà tĩnh mạch nó đã có rồi, vì nó chuyển tiếp rất là nhanh, hầu như là ngay lập tức luôn. Cho nên thì đối với cái phần mà mạch máu cạnh não và chụp CT của mình, nếu mà trong trường hợp muốn có mạch máu mà không á, thì nó không thể, tại vì lúc nào nó cũng sẽ có phần tĩnh mạch đây. Thì mục đích của mình cố gắng là sẽ đạt được cái hình ảnh mà mạch máu mà hạn chế phần tĩnh mạch nhiều nhất có thể. So you can see in here, if you kept your scan time for the head neck longer, the more venous you can get. Yeah, so in here, you need to make your scan as fast as possible. Thì nếu mình để ý cái thời gian mà mình quét máu mà cạnh não là càng lâu thì sẽ càng chịu tĩnh mạch hơn, cho nên là cái càng nhanh càng tốt. So usually this is the typical scanning for protocol, like the topogram, you do the plane scan or not, it depends on the side to side. You have the brain monitoring, you have the monitoring, and you do CT angiography head and neck. Thì đây là cái đồ con thường được sử dụng. Thì nếu mà trường hợp mình có đi vô thì mình có thể sử dụng cái phần thuốc để mình xóa não. You can trigger in two places. If you are using the carotid and the circumflex, usually we will trigger somewhere in here, in the arm of the aorta. If you only doing the cerebrals, my suggestion is triggers by your eyes in the level of C2. Thì mình sẽ có hai cái vị trí mà mình bắt đầu mà đặt cái rò của mình. Thì nếu mà trong hợp mình đã từ qua động chủ lên thì mình sẽ bắt đầu ngay cái chỗ mà cái chỗ phía dưới của mình, cái nền bên trái. Và nếu mà trong trường hợp mình chỉ quét cái bệnh báo trong não thì mình có thể bắt đầu ở những C2 từ ngay cái tổ mắt á. Thì bằng mắt thì là ngay cái ngưỡng là C2. You can always also trigger in up of the aorta only for cerebrals. If you don't want to use the manual, you want to the auto trigger, you can always start it from here. But remember thing here, if you want to have less venous contamination in the brain, your scan time plus delay after the trigger must be less than 6 seconds. Thì mình có thể, đối với cái phần quét mạch máu trong não thì mình có thể bắt đầu ở cái phần quay động mạch chủ cũng được. Nếu mà trong trường hợp mình không muốn nhìn bằng mắt để bắt đầu tiêm thì mình có thể cũng đặt ro ngay vào qua động mạch chủ và chịu để điều chỉnh cái trường chụp thôi. Còn cái quan trọng đó là để mà mình hạn chế bớt thì cái phần tĩnh mạch thì cái thời gian quét cộng với cái delay của mình sau khi đạt được bé là 6 giây. So this is the key important is in here, less than 6 seconds. The pulmonary arteries, you can see the system of pulmonary arteries, it is very fast circulation. The contrast only need 10 seconds from the arm into the pulmonary arteries.
And from the pulmonary artery to the left atrium is only 4 seconds. So it means if you want have a pure pulmonary artery only the pulmonaries, without anything seen in the aorta, your scan time must be less than 4 seconds. Thì mình thấy nó với cái động mạch phổi á, mà trong trường hợp mình chụp mà không muốn thấy được động mạch chủ thì nó phải rất là nhanh, tại vì thời gian nghiên cứu là thời gian thuốc từ bên khi tiêm vào tay và trung bình đến cái động mạch phổi là khoảng 10 giây, và sẽ khoảng 4 giây là nó bắt đầu chuyển tiếp theo cái hấp cuối cùng. Like that. Something of the you can see somewhere in the contrast like this. And it's very difficult to reduce the SVC in here because normally your scan is finished, the contrast is flowing. Yeah. So only that you can reduce is you can treat in different methods. Some hospital they're using only 25 mil of contrast to inject only for pulmonaries. But this is it means they only targeting the pulmonaries, not the lung. Because sometimes some hospital they want after the pulmonary they want to scan also the lung. Definitely 25 mil contrast is not enough for the lung parenchyma. So there is several methods for doing this. Yeah, either you mix the contrast, you have the different flow. So this is something that either what you see, you cannot totally remove the SVC. You will still see either it is very small amount of the SVC, or you have a very strict amount of the SVC. So it's only you can reduce it. You cannot totally remove it. Thì đối với trong trường hợp mà chụp cái này á, thì thường nó sẽ có sao bạn cái tĩnh mạch của mình. Thì nếu mà trong trường hợp mà mình muốn giảm tối thiểu cái xạ này, một số bệnh viện họ chỉ chụp cái động mạch phổi thôi á, thì họ có thể sử dụng 25 ml thuốc. Nhưng mà nếu trong trường hợp mình vẫn muốn đánh giá về vi mô phổi á, thì cái 25 ml thuốc thì nó sẽ không đủ để nó phần đánh giá về vi mô phổi của mình. Thì do đó thì có một vài phương pháp. Thứ nhất là có thể là sử dụng mình pha thuốc, mình mix thuốc lại với nhau. Thứ hai nữa là mình sử dụng 2 ca tiêm thuốc, 2 lần để thuốc 100%. Thì là nhưng mà đối với trong những cái trường hợp đó thì mình sử dụng cái hai phương pháp đó thì vẫn không có thể loại bỏ hoàn toàn được cái phần So usually for the after this emulsion, this is the normally the request for the system. Giống như nó là nó có cái phần mix á, rồi cái thứ hai nữa là in hai pha một cái. The first one contrast only and the second one is. Yeah, I want to ask about the biphasic protocol. The first is the pure contrast and Yes. the mixed contrast. That's what you mentioned, right? Yeah. Dạ đúng rồi, cái màn mix của bạn là vậy là. You can use the biphasic especially if you're doing the lung analysis in the software. We have the lung analysis. It means you want to see the pulmonary arteries and then the lung in the after that. Yeah, you can make a contrast. So the pure contrast, the pure contrast is for the pulmonary arteries, and then the mixed contrast is for the PBV, for the lung parenchymas. Usually in several sectors, that's why in the beginning I said there is no correct or wrong in the injection protocols because every site have different injection protocols. Example, what I said in some site in Singapore and Philippines, they do something like this. When they do the CTPA and the lung, they will split the injection. So just go somewhere in here. The protocol may look like this. There is two methods of doing that lung analysis. One is split. But what if maybe you're doing something like topogram? This is non-contrast thorax. And the second in here is your CTPA, pure CTPA. And here is your PBV, or this is the lung parenchyma. This is the first method. The second thing, this is something that always do, some in Singapore, they using the topogram, they using the non-contrast, and they do what we call lung analysis. Lung analysis is consists of your CTPA plus the PBV. That's the parenchyma study. In this, you scan twice, inject twice. One in here, you inject. This is maybe like 5 mil per second with only 25 mil of contrast. And in the BBV in here, they inject around 3 mil per second
With here, you can mix the contrast. So the total volume is around 50 ml, but in here it consists of like 60% of contrast and 40% of saline. This is the first. In the last analysis, here you get CTPA and the BBV in the same scan. In here, you inject something like this. You inject it 2 acid injection. The first acid is 3 ml per second. Yeah, this is only for like maybe like 40 ml. Can mix it. And the second is here, ml per second. For here around 25 to 30 ml contrast. The benefit between this and this, in here, you get a pure CTPA, only pulmonary arteries. And here, you get the lung parenchyma, the PBV. Yang introducing low energy, then you can study the perfusion of the lung. But you cannot correlate between this and here. If you see the embolism in here, and you want to see what lung is affected, you cannot fuse the images. So you need to evaluate 2 different images. In the lab analysis, you don't get the pure CTPA. You see the contrast in the pulmonary arteries and in the parenchyma. But in here, if you see some embolism, you can directly correlate which part of the parenchyma is affected. So this is done in Singapore. It's done in Malaysia and Philippines. Yes. Yes. If you are okay with the images of the contrast, not only in the pulmonary artery. Because in Malaysia, the doctor is very particular. When they see the CTPA, they only want to see the contrast in the pulmonary artery. So there is 2 methods of doing things. So like the quality of the PA contrast is better in the first one. Yes. Yeah, but the second one you can see that position. Yes. Cái này em cũng em nói sơ qua tại nói nhé thì có 2 phương pháp, một cái là ở Malaysia, cái này là cái là Singapore, thì nó có 2 kiểu, một kiểu á, và cái này chỉ 2 pha, pha là chỉ là mà nổi thôi, còn pha tiếp theo là chúng sẽ lên UV thành vô lại chi cái là cái này đúng rồi 2 lần là trong một lần thì cái này là cái này là sẽ dùng bơm khoảng 20 lít trên giây với 25 phút thôi, và cái này chỉ thấy là phần hỏi là tập trung vào phần hỏi bạn còn và còn tiếp theo mình sẽ quét tìm phần volumetry thì bơm cái phần thuốc này là phải 30 lít trên giây, và cái phần mà cái thuốc mình sẽ biết với nhau thì cái này mình sẽ volumetry để đánh giá về cái phần mà cái tiếng máu của phổi mình. Thì cái này nó sẽ có một cái là sẽ hoàn toàn là thành cho bạn hỏi mà không có bị cái thuốc ở trong phần môn. Ngoài ra có một cái phần hạn chế đó là ví dụ mình sẽ đánh giá các chỗ nào chỉ là vì em sao là vì bệnh diễn so sánh với tương đương của bên đây thì sẽ không có thể bị cái bệnh mình phải bỏ 2 cái là mình sẽ làm về trực thôi. Còn nếu cái thứ hai là mình sẽ bo thì cái phần thuốc của các bạn sẽ dùng một cái chung với nhau, nghĩa là vừa chụp về mạch máu và vừa chụp là cái máu luôn, và cái protocol nó là 30 phút trên giây và 4 phút thuốc, và với cái phần tiếp theo là 50 phút trên giây và 25 phút. Thì cái này thì mình sẽ có đủ những là trong trường hợp thấy cái chỗ nào mà nó bị suy tắc thì mình có thể thậm chí trực tiếp một phần là mạch máu của mình, nhưng nó hạn chế là cái phần mà CT mạch máu của mình thì nó sẽ có cái phần thuốc đó là trong phần môn của rồi. And also the radiation dose is 1 It's slightly higher because you need to scan twice. Why just like Because in here, normally in here, you are using the flash scan. The scan is only less than 1 second. Như là cái này nó chỉ là cái sẽ rất là nhanh, là cái điều này cũng sẽ thành công thì nó trên theo là cái điều viên cái chẳng hạn cái điều chỉnh cái Yeah, so which one is it for? why? It depends on
what is your aim? If you really want to see the defect of the lung, yeah, because sometimes in the CTPA you can see there is a thrombus, yeah, and if your embolism is big enough in the big vessel, it's easy to see, but in the small vessel, sometimes it's difficult to see. So in the PBV, when the second method, if you see a defect in the lung parenchyma, then you can okay, this might be a embolism, maybe in the small vessel. So if I always prefer the second one. Me too. Because it affects the treatment. Yes. But yeah, it always depends on the side to side. But in Singapore, mostly they were using the second one. Surgery. The thing is, in the first one, when you do the CTPA, you have the pure CTPA, only the pulmonary arteries. But the second one, you still have the CTPA, but it's just not a pure one because it might be already have some veins already filling in there. So I can say the second method is the same like yang doing the triple out, unless without the cardiac. Is that on the patient? This is what the patient. Yeah. The radio reference asking about the delay time for the first method. This one? Yeah. After the CTPI. Yeah. In here, because basically after this you can directly go here. Because anyway, the BDV, what you want to see the contrast in the parenchyma is no longer really important. You have to see the contrast in where. So here, usually because this is a flash mode, this is a dual energy scanning, your delay is always around 9 to 10 seconds. Lý tưởng là chụp liền của thường mà thì cái đoạn đó không chụp liền, hay nhìn này nó khá là lâu qua thời gian chỉ ngày chỉ được có 2 tháng giảm trước được rồi. Tại vì cái độ lát từ cái độ đuổi thì khi nó phải So the second one is this one is also Brian and this one as well. Yes. Nghe là giống như số thứ này sai rồi. Cái kia xong rồi chúng phải So that is two methods of the first one is 2 scan, 2 injection. The first is one scan, 1 injection, different places. Some of the users they try to using the test bolus or the pulmonary arteries, or they using the care bolus or the right atrium or the right ventricles. Normally, if your patient have the pulmonary hypertension, it's very fast circulation in there. So when you doing the PA, the care bolus in the PA, usually you will miss. The contrast is already washed out, the scan is starting. So that's why normally in one side that I see, if they're using the care bolus or bolus tracking, then triggers in the right atrium or right ventricles. Hit somewhere in here. Or you có hai phương pháp chụp được mặt phổi thì mình nói được test của đó thì test ngay là mặt không phổi nha, còn nếu mà chụp cái phần mà trên của đó thì mình thất bại hoặc thất bại. Thì mấy dưới công cây vậy. So this is the typical use of the septal site. They can use the right atrium or right ventricle or they use the pulmonary. Thì đây là cái phần mà nếu mà nằm mà mình rồi còn nếu mình đặt rồi chụp cái chỗ thất bại. But personally, I like using the test bolus for the CTP. Again, this is the test bolus you can use in the pulmonary trunk, for the test bolus. This is some parameters of the field. When using the pulmonary, when using dual source, normally you set the pit between 255 to 3.4.
Until the sign, the reason why there is a difference between Because sometimes this is come from the side that not using the dual source. They're using the single source. Your scan time mostly for the PA cannot reach less than 1 second. It's always around 3 seconds or 4 seconds. So if they are triggering somewhere in the PA itself, when the scan is finished, they cannot get the pure CTPA. So that's why the reason why they're using the right ventricle is when your scan time cannot reach below 1 second, you want to trigger earlier. Because after the trigger, you still have a delay. Yeah, it depends on whether you put the red hot command like hit out enter or just scan directly. Yeah. So if you have some like a delay after the triggers, then if you trigger in the pulmonary arteries, they already wash out. The water will wash out. So that's why they need to trigger earlier. Lý do là tại vì cái bullet tracking á là không phải là những cái bullet là tới này cái thì bullet tracking là mình rơi ngay chỗ cái vị trí này, ví dụ là ngay thấp đi hoặc là mình rơi đồng mình hỏi như vậy thì lúc nào nó cũng phải di chuyển luôn đến cái vị trí bắt đầu quét thì không phải được. Nó sẽ có thời gian gì đây từ là khoảng 3 đến 4 giây tùy theo cô là cho nên là nếu mà tôi là phải lâu có thể đến 5 giây thì lúc nào nó cũng sẽ có một độ trễ so với cái lúc mà mình mong muốn. Thì nếu mình đặt rơi ngay mặt hỏi thì mình sẽ, mặc dù mình thấy là đúng cái thời điểm bắt đầu nhưng mà phải các bạn nó quét á thì nó sẽ bị trễ. Thì cái này thường dùng trong cái máy nó không có khả năng là bóng, cái thời gian quét của nó từ 3 đến 4 giây, không giống như mình làm chế độ bắt hỏi 1 giây thôi, thì do đó là nó sẽ bị trễ hơn so với cái mong muốn bác sĩ. Do đó thì mục đích để roi ngay thất phải hoặc là bị phải này là để bắt đầu sớm hơn, nghĩa là họ đặt roi như thế này và họ giảm những u xuống. Thì thật ra là lúc mà bắt đầu roi đặt cái ngưỡng mà họ muốn là chưa hút chưa đạt đến nhờ nó sớm hơn, sau đó bạn tính thì cái bạn quét thì nó mới cái như là cái tư bản mà họ muốn. Và tại vì cái máy đó không có chế độ tràn giống như này một. Còn nếu bạn có công thức cho đồng phổi, nếu trong trường hợp mà mình chụp cái bullet tracking mà mình có cái chế độ bắt móc thì mình cũng có thể sử dụng đặt ở rồi đồng phổi, mà tất nhiên cái ngưỡng HU mình nó cũng sẽ thấp hơn so với bình thường. Bình thường mình để khoảng 150 nhưng ở đây để 70 80 thôi. Tức là sau này bạn quay bắt đầu sớm thì ở chế độ nào cũng có bạn. So mắt của mình là đầu mày quay cái không làm vậy. Nó là gì? Tại vì mình cái chế độ chút thì mình còn hết rồi. Còn cái người ta là phải chuyển ngay là đến đó thì nó sẽ Using the flask, because the flask if using the maximum pitch 3.4, the speed around 45 cm per second. So when you scan only 30 cm area, then you can finish the scan in less than 1 second. So that's why in the flask usually using the pulmonary trunk. chế độ khác thì nhau đó cho nên mình đặt ngay đó. Yeah, so this is the scan. You can scan faster and scan caudocranially using the less contrast. If you're using only CTPA, not trying to find out the parenchyma, only really for CTPA, then basically you can use around 25 mil of contrast only. Thì đây là một số cái ý thì có thể là mình cố gắng là phải quét càng nhanh càng tốt và quét từ phía dưới lên để giảm cái sự suy giảm phát ở cái tĩnh mạch trên rồi. Và nếu mà trong trường hợp mà mình dùng chỉ là dùng đánh giá về mạch máu thôi, mình có thể đi khoảng 25 ml là được. Và nhớ các bạn không phải bơm nó ra khỏi, tại vì bơm có độ cao. So this is just sample of the sum from the sites. It is, yeah. So I just collecting whatever I do from the site. So you can use the test bolus, or you can use using the test bolus for the scan time less than 4 seconds. You use the same TTP. But if your scan time is more than second, it's -1. Thì cái phần mà cái bullet thì mình cũng sẽ cố gắng là lấy 2 gian để cho nó có cái phần mà công thức nó dễ. Thật ra là cố gắng mỗi lần cái test bullet xi men thì cứ nhân ra 2 là ra được 2 thời gian kiểm thuốc là được. Và nếu mà cái thời gian mà
quét của mình bé hơn 4 giây thì mình chỉ lấy cái số đẹp đó mình sử dụng là được. Còn nếu mà thời gian quét của mình là trên 5 giây thì mình sẽ lấy thời gian này từ 1 đó để sử dụng thời gian này luôn thì quét của mình bé hơn 1 giây. Please also take care if using the flash mode. Please also remember when your pitch is faster, your FOV is smaller. Yeah, the maximum 3.4 pitch will result in 33 cm FOV. But when 2.55 pitch, it will result around 40 cm FOV. So if your patient is very slim, then you can use the maximum pitch of 3.4. Mình cần lưu ý là cái phần mà khi mình điều chỉnh cái thì nếu mà cái phần cao quá thì mình sẽ mình nghe cái độ lòng từ chặt của mình đó. Thì nếu mà bệnh nhân mình lớn mình có thể tăng cái mức tối đa, còn những bệnh nhân mặt hay gì mình sẽ sử dụng mức khoảng 2.55. Aorta. So aorta is the most easiest CTA that you can do. You can put in where the thing. So yeah, just skip it to the aorta. You can put the. I just go back to the several places where you can put for the ball tracking. And you want to do the whole aorta. You only want to do the abdominal, or you want to do the dip, the dip in the CTA. It depends on what is your purpose for the CTI. But if you have an aneurysm, please trigger in your aneurysm level. Yeah, because sometimes the have the turbulence is not flowing very well to the after the aneurysm. So if you have aneurysm, trigger in the aneurysm level. Okay. Thì cái này những cái nhiều vị trí là để chụp tùy theo nhu cầu của mình chụp cái đầu phải đặt cái chỗ vị trí đó. Nhưng mà đối với nếu mà mình có cái túi phình thì mình sẽ đặt ở mức cái lúc ở trong đó cái gạch vào đó thì nó sẽ có đợt chảy thì mình đặt cái chỗ phần đó để mình biết là thuốc này đi rồi. Just that you can do. And if you have suspecting the endoleak, then you can use dual energy to scan the CTL. Nếu mà trong trường hợp mà mình đặt stent rồi mình cảm thấy là có cái phần mà khi đặt stent để qua cái phần túi phình nếu mình cảm thấy là nó vẫn có cái phần máu máu nó chảy qua thì mình có thể sử dụng dual energy để scan. Limb, this is 70%. Yeah, this I have a lot of different injection protocol for the lower limb. A lot. Some they just inject in 3 different phases. Some inject in 1 single phases. Some inject in 2 different phases. So its result is varies. Yeah. So basically, what I can see here, I just set you whatever I get from some site. They using 2 different phases. Yeah. So normally, usually they will scan first the hole, and the second run is on from the knees under the ankle. Because sometimes when the patient has some stenosis or diabetic, it might ankle. Maybe they're reaching in the ankle in the first on the right side, but left is not, or in the thumb side is not reaching yet. Then the second scan to ensure whether this is a total block or the contrast is reaching the ankle. Yeah, so they say 2 different methods they do 2 different scan. Thì đối với cái này thì đâu thường họ sẽ có 2 cái tường quét. Thì ngoài cái tường quét CTA bình thường mình chọn rồi thì họ sẽ để thêm cái tay phía dưới nữa. Thì cái đó là dự phòng trong trường hợp ví dụ như là thuốc nó mình quét rồi nhưng mà nó vẫn chưa xuống tới cái bàn chân của mình, hoặc là nó chỉ xuống một bên thôi, còn một bên kia thì vẫn chưa xuống. Để cái tường quét thứ hai để đánh giá là coi nó bị xuống chặn rồi nó bị hẹp hay là nó bị mất hoàn toàn cái đường xá phía dưới. And sometimes they use this protocol not to scan the CTA, but to scan the CTV, CT venography of the leg. Đôi lúc họ không sử dụng cái này cái protocol này để quét cái mạch máu phía dưới mà họ chỉ đánh giá cái phần bình thành ở phía dưới thôi. For the CTV, always use dual energy to scan because later you can improve the enhancement by the monodiatic one.
Nếu mà chụp tĩnh mạch á, thì thường là nếu mà chụp là gián tiếp thì cái độ tăng cái HU cái tĩnh mạch nó không được cao như động mạch, cho nên được khuyến cáo là chụp bằng hai mức năng lượng để khi sau khi chụp xong là mình sẽ dùng hai để tăng cái độ tạc quan cái mạch máu ở cái phần tĩnh mạch lên. So this is several types that I get from the sites. Some they will start before the kidneys, some they will start after the kidneys, and some they will trigger in the knees. So it depends on the what method of injection they use. In here, the site that I found that they trigger in the knee, they will using the flash to scan. But the normal scanning like the dual energy things or using the tomograph, usually they will trigger somewhere in the abdominal part. Thì sẽ có rất là nhiều vị trí để mà mình đặt rô cho cái kỹ thuật này thì vài nơi họ đặt ở trên thận, nơi vài nơi họ đặt dưới thận, còn vài nơi họ đặt trong đường gối. So this is several type of the injection, and you can see from here. The scan time for the non-flash protocol, usually they will give around 30 seconds. Yeah. For the flash, they will using pitch of 1.75 to 0.5 and triggers at the knee level. Thì sẽ có một vài cái protocol để cho mình đối với trường hợp mình không dùng chế độ flash thì cái thời gian chụp mình là 30 giây, thì khi mình đặt cái thời gian chụp vào thì cái bit nó sẽ tự động thay đổi tùy vào cái chiều dài đường quét của mình, và từ cái trong trường hợp đó sẽ đặt cái động mạch chủ. Còn trong trường hợp mà sử dụng chế độ flash á, thì thường bit sử dụng là 1.75 tới 2.5 mà thường đặt ở cái phản đầu gối của mình. Some of the protocol that they use, you can use the bonus tracking with trigger under 30 HU plus 12 second delay after the triggers. Yeah. Or if you're using the flash, you start with the manual starting with your eyes, trigger in the knees. When you see the contrast reaching the knees, then press start. Yeah, keep using the flash. And injection, you can use. This is some example because there is some site they're using 3 paces, you're using 4 paces. In here, it's only using 2 paces injection. Yeah. Thì đối với cái phần mà đặt trigger ấy, động mạch thì mình có thể đặt khoảng 130 HU, sau đó cộng thêm 12 giây delay, hoặc là trong trường hợp mà mình bơm ở phần mà phía đầu gối thì mình có thể sử dụng là dùng mắt để mình rồi cái phần con viên thuốc thì có rất là nhiều rồi con, nhưng mà ở đây là mình sử dụng thôi, có thể bơm 2 pha, hoặc là một pha đầu tiên là 50 lít trên giây, 25 lít thuốc, pha thứ hai là 30 lít trên giây, 25 lít thuốc, đó là nước muối, hoặc là có thể bơm một pha với 100 lít và 40 lít trên giây. Thì nó có rất nhiều loại con, thì bạn quen sử dụng cái đó là được. Yeah, so this is just example of the some sites that use for the CTA. Of course, like I mentioned at the very beginning, your injection protocol is maybe different from this one, yeah. And if it is working for you in here, that is a good injection protocol. You don't need to change following this kind of injection protocols. If you already say, oh, my injection protocol is working very well, you don't need to change it. This is just some example that what other sites doing with doing the CTA. I think that is for myself for today. Yeah. So tomorrow I will give you the dual energy. Okay. Any question? Dạ có câu hỏi không anh? Yes. Yes, doctors. Dạ mình cứ từ từ. All right. The triple rule out. Because I don't think I just put in here to illustrate the player Roma. So the goal of the triple rule out, if you want to see the CPTA, you want to see the cardiac, and you want to see the aorta.